Chào tất cả các khách hàng ạ. Em quay như thế này các bác nhận ra cây gì đúng không? Cây ổi Đài Loan. Và em quay cụ thể hơn là cái ổi Đài Loan này là ổi Đài Loan chiết các bác nhé. Ổi Đài Loan chiết, bầu sơ dừa, chiết cành, và tất cả những cái cây trong vườn em đều đang hoa, đang quả. Với cái giống ổi Đài Loan này em đã có một video chia sẻ trước đây với các bác rồi. Giống ổi Đài Loan này là giống ổi Đài Loan từ Đài Loan được du nhập vào Việt Nam từ cách đây 6-7 năm trước. Và cái thời điểm đó thì ở cái khu An Đào, Châu Quỳ, Gia Lâm, Hà Nội nhà em thì có một cái anh tên là Cường trồng được một cái vườn cây ổi rất là ngon. Giá lúc đấy anh ấy bán là 60.000 một cân. Gần như tất cả các khách hàng là xếp hàng vào vườn mua quả của nhà anh ấy. Và phải công nhận một điều là nó ngọt vô cùng, nó ngon vô cùng. Đấy, em còn được mua, em còn được xuống đấy đứng mua, chờ mua để làm quà biếu cho một chú khách của em, người ở trụ Bắc Giang. Chú này mua rất nhiều, chú này là một đại lý cấp 2 của gia đình nhà em, lấy rất nhiều cây ở bên em. Đó, và sau một thời gian dài thì cái ổi này nó được cái sức lan tỏa của ổi, cái cây ổi này, cái cây giống này rất là mạnh. Và đã được rất nhiều nhà vườn, rất nhiều những cái gia đình người ta mua về, người ta trồng và người ta nhân giống. Ban đầu là người ta trồng bằng cây ghép thôi. Sau khi trồng bằng cây ghép ra cành thì cây tỏa tán ra. Sau mỗi một năm người ta thu quả xong ấy, người ta phải chặt bỏ cành đi ấy, thì người ta đã các bác ý đã tận dụng là chiết lại những cái cành đấy, cành khỏe để nhân giống ra. Và sau đó là ở thị trường nó bắt đầu tràn ngập ổi. Nó tràn ngập ổi mất tầm 2 năm. Mất tầm 2 năm thì giá nó rẻ xuống đỉnh điểm là 10.000 đồng một cân. Tuy nhiên em vẫn phải chia sẻ với các bác là dòng ổi Đài Loan này nó có hai loại. Một loại là loại nhiều hạt ngày xưa. Đấy là cái thời tầm 7 năm, 6 năm, 7 năm về trước mà em vừa nói với các bác. Đấy là giống ổi vẫn còn đang rất nhiều hạt. Còn cái giống ổi Đài Loan hiện bây giờ là giống ổi Đài Loan rất ít hạt. Nó chỉ có một vòng hạt thôi và quả cực kỳ to. Tuy nhiên làm cái gì cũng thế, bản thân chúng ta đã đầu tư làm cái gì cũng thế, nó phải là công sức, nó phải là mồ hôi và nước mắt, chứ không phải cái gì mà cứ làm và được ăn ngay, ăn luôn, đúng không ạ? Em cũng chia sẻ với các bác là cái dòng ổi Đài Loan này là dòng ổi mà các bác phải bọc. Đó, khi quả nó bằng ngón tay, ngón chân là các bác đã phải bọc rồi. Các bác đã phải bọc bằng xốp rồi, bọc bằng túi bóng và bọc bằng xốp rồi, đúng không ạ? Những bác nào đã làm kinh tế bằng ổi Đài Loan thì em nói sơ bộ là các bác ấy hiểu. Đấy, đây là cái quả mà em để, cây em để bình thường trong vườn đây các bác nhé. Cây để bình thường trong vườn, quả nó ra đó như thế này. Đấy, thông thường những cái quả ổi như thế này nhé các bác nhé, bằng này thì các bác đã phải bọc nó bằng một lớp xốp và một lớp túi bóng rồi. Còn gọi nó là ổi siêu sạch đấy. Siêu sạch là vì sao? Siêu sạch là bởi vì là từ nhỏ nó đã được nuôi lên ở trong cái túi bóng đấy rồi. Và cái mã ổi nó sẽ là mã màu vàng. Cái mã ổi của nó sẽ là mã màu vàng hoặc là màu trắng sữa. Và ổi ăn khá là giòn, khá là ngọt. Giòn, ngọt, thơm. Đúng ổi Đài Loan giống mới bây giờ. Giòn, ngọt, thơm và rất là ít hạt. Chỉ có một vòng hạt. Một vòng hạt ở bên ngoài thôi. Cho đến bây giờ, như thời điểm năm ngoái, năm 2019 thì ổi Đài Loan này nó là cái dòng ổi mà sau khi các bác ấy, sau 3 năm, cách đây 3 năm người ta trồng ổi nó rẻ quá và thi nhau chặt đi, thì bắt đầu từ năm ngoái trở lại đây, bắt đầu cái giống ổi Đài Loan giống mới ít hạt nó bắt đầu du nhập vào, nó bắt đầu có tại Việt Nam tiếp theo. Thì các bác lại đua nhau trồng tiếp. Và từ năm ngoái đến năm nay thì cái giá cây ổi bị đẩy lên khá là cao. Lý do giá cây bị đẩy lên thì em xin chia sẻ với các bác là cái trận lũ năm ngoái nó càn quét ở cái khu Hà Nội này thì quá là kinh khủng. Em nhắc đến thì không ít nhà phải rơi nước mắt, bởi vì là có những nhà mất đến tiền tỷ ở trên cánh đồng. Và trong đó có những cái cây ổi gọi là những cái cây ổi thực sinh ấy. Có những cái vườn bằng 10 vạn ổi thực sinh mà đi hết tất cả luôn, nghĩa là xóa sổ luôn, không còn một cây nào. Và sau khi cái lượng cây nó không còn nhiều thị trường nữa, cái lượng cây ổi nó đã không còn nhiều thị trường nữa, thì giá bắt đầu bị đẩy lên và người trồng bắt đầu đu nhau trồng. Khi đã đu nhau trồng thì đồng nghĩa với việc là giá nó bị đẩy. Và giá bị đẩy lên thì cái thời điểm mà đẩy lên cao nhất là thời điểm 30.000 một cây, là
tháng 1, tháng 2 của năm 2020 các bác nhé. Giá bị đẩy lên 30.000, 30, 35.000 một cây ổi Đài Loan và ổi 4 mùa. Bản thân em bán cũng khá là chật vật, khá là khổ sở khi mà cái lượng hàng của mình không đủ cho khách. Cái lượng hàng của mình bán ra không đủ cho khách, cái lượng cung không đủ lượng cầu đấy. Gọi là cái lượng hàng sản xuất ra, chiết ghép ra không đủ để bán cho khách ở thị trường. Và có những cái thời điểm tranh giành nhau từng cây một rất là mệt mỏi cho những cái khách hàng trồng. Và hiện tại cho đến giờ phút này thì ổi ở bên em thì đang, cái dòng ổi chiết này hiện thời bên em đang có ổn định về cây rồi, ổn định về số lượng cây để đưa ra thị trường cho các bác. Và hiện tại bây giờ trong vườn em có cả nguồn cây ghép nữa khá là bình ổn. Và giá của năm nay nó giá của năm nay nó đang không cao. Nó gọi là giá nó đang rất là hợp lý cho tất cả các bác nào mà có quyết định đầu tư và trồng sâu, làm kinh tế với cái dòng ổi Đài Loan ít hạt giống mới này các bác nhé. Thì các bác có thể lưu ý cho em về cái dòng cây này. Dòng ổi này chúng ta trồng 3 tháng có quả, đồng nghĩa với việc là các bác chỉ trồng trong vòng 1 năm các bác đã có những cái vụ quả đầu tiên để thu lại được cái nguồn mình đầu tư ban đầu. Đấy, là nguồn đầu tư của chúng ta đầu tư từ ban đầu đấy. Và cũng như cái dòng cây ổi chiết em vừa quay vừa chia sẻ thì đây là dòng cây ghép. Dòng cây ghép bên em thì cây khá là ổn định, lá chân còn nguyên này các bác này. Đây là cây ghép các bác nhá. Em quay như này các bác có thể nhìn thấy mắt ghép của cây. Đó, mắt ghép của cây ổi. Và tổng chiều cao của cây ổi là 7-80 phân, mắt ghép cao từ 30-40 phân trở lên. Cây lá chân vẫn còn nguyên, gốc rất to. Gốc to bằng ngón tay út của em cơ các bác nhá. Gốc khá là to, đều đẹp. Đây, em đặt ngón tay út của em vào cho các bác hình dung. Đó. Và cái dòng ổi Đài Loan này là một cái dòng ổi như em chia sẻ với các bác đấy. Đây là một cái dòng cây rất là ổn định về kinh tế. Ở thị trường nó vẫn là một cái dòng quả sạch, được đưa vào các siêu thị bán. Được đưa vào các siêu thị bán rồi bán ở chợ, bán ở nói chung là bán nhiều lắm. Thời điểm rẻ nhất chính là cách đây 2 đến 3 năm rẻ nhất thôi. Còn hiện tại bây giờ sau năm ngoái đến năm nay với cái lượng cây chặt phá đi, với thứ hai nữa là cái lượng cây mà bị ngập úng, cái vụ mùa mưa bão từ năm ngoái đến năm nay thì cái lượng cây gần như đến giờ phút này là nó cũng không còn nhiều. Cái lượng quả bán ở thị trường nó cũng không còn nhiều. Và bản thân cái cây ổi này nó là cái dòng cây rất là ưa nắng. Các bác mà trồng ở những cái tỉnh như là Nghệ An, Hà Tĩnh hay là Điện Biên hay là ví dụ như là Huế, các cái tỉnh thuộc về miền Trung của Việt Nam, nắng nóng và cát, đấy là những cái vùng đất rất là hợp với cái dòng cây ổi này. Mà khi mà cho thu trái thì trái rất là ngọt, rất là giòn, rất là thơm các bác nhé. Vì sao em lại nói như thế? Bởi vì cái lượng hàng em bán ra vào, em bán về những cái tỉnh miền Trung đấy nó rất là nhiều, nên em khẳng định cái điều đấy với các bác. Em khẳng định điều đấy với các bác luôn, là giá trị kinh tế rất là lớn và giá quả thị trường cũng vẫn đang là cao. Bây giờ các bác bỏ ra, các bác tính các bác bỏ ra 17-20.000 đồng các bác mua một cây giống như thế này. Một cân quả có 4 quả các bác đang bán 20-30.000. Trong khi đấy cái cây bình thường với những cái dòng cây khác các bác phải chờ 2 đến 3 năm thu quả, thì cái cây ổi này các bác chỉ trồng trong có 6 tháng các bác đã thu quả những lứa quả đầu tiên rồi. 3 tháng là lứa bói quả, 6 tháng là lứa quả mà chúng ta có thể thu để bán ra thị trường nhé các bác nhé. Đấy. Cây đào ổn định này, đẹp này, mỡ này, lá chân còn nguyên này, gốc to này. Đây là đã đủ, đây là đủ điều kiện để xếp vào những cái thuộc về những cái dòng cây ghép đẹp, được gọi là đẹp và cực đẹp các bác nhé. Và cái giống ổi Đài Loan, cái cây ổi Đài Loan giống mới ít hạt này, em cũng xin chia sẻ với các bác ngày hôm nay như vậy. Và rất mong là các cô bác nào có nhu cầu trồng về cây thì cứ liên hệ trên số điện thoại của em để em có thể tư vấn sâu hơn và nhiều hơn, hoặc có thể vào Zalo của em. Em xin cam kết giống của vườn của mình và cam kết giống cho các bác tất cả trong quá trình trồng đến khi các bác thu hoạch và bán ra thị trường. Chỉ cần các bác theo đúng cái kỹ thuật mà bên em chia sẻ với các bác là được các bác nhé. Và video của em xin được kết thúc tại đây. Chào tất cả các bác.